Đây là cây dấu bầu mà ở bên đồng em Tài đào về sau hơn 2 ngày đục đẽo sổ tỉa này. Và bây giờ xin thông báo với anh chị một tin vui là cây này đã ăn phôi đặt nguyên cây và phôi này đó đang phá dạng phôi hàng bị kẹp rễ. Và bây giờ rất là cảm xúc anh chị nha. Sau hơn 2 ngày đục đẽo sổ tỉa thì bây giờ phôi nó ăn đặt luôn hết rồi. Tất cả những cái bộ rễ này nó ăn đều ra hết. Mà đặc biệt nó ăn phôi bị kẹp nguyên cây và cái tỷ lệ men dầu nó đạt ở trong cái phôi này là rất là nhiều. Tỷ lệ dầu rất là đạt và hiện tại thì với số tiền 200 triệu Tài bỏ ra có thể gọi là nhân đôi số tiền rồi anh chị nha, và tiếp tục nhân hơn nữa. Nhưng mà ở trong cái video này Tài sẽ có một cái game để cho anh chị mình tham gia cho vui. Dành cho anh chị nào dự đoán đúng số cân nặng của cục hàng này sau khi đục đẽo sổ tỉa thành phẩm. Nếu anh chị có kết quả dự đoán đúng, Tài sẽ dành ra một phần quà làm từ phôi này, một sợi dây làm từ phôi này để tặng trực tiếp cho người dự đoán đúng nha. Mời anh chị cùng follow kênh và để lại bình luận nha.